Xin chào, cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Hôm nay món mình làm sẽ hơi khó một chút. Mình sẽ dùng men tự nhiên cho cái món bánh ngày hôm nay. Thì đây là một món bánh có tên gọi là croissant bread, có nghĩa là bánh mì đồng quê nhưng mà phiên bản croissant. Dành cho các bạn nào mà thích có cái mùi thơm bơ, lớp vỏ giòn. Cái cấu bánh thì không quá dai mà nó có độ mềm tơi. Khác với dòng bánh vỏ giòn đồng quê thì ổ bánh này thường nên được ăn lúc nóng, nó rất là ngon. Mình cần dùng 70g men tự nhiên. Phương gầy nuôi ở chế độ lỏng, có nghĩa là men được nuôi với chế độ nước và bột bằng nhau. Trước khi cho men vào thì Phương sẽ làm cái thao tác autolyse, có nghĩa là cái phương pháp thủy phân bột với nước trước. Cất tủ lạnh 1 giờ, sau đó mình mới làm tiếp. Phương cho một cái lòng đỏ trứng gà, 20g mật ong. Nếu bạn dùng mật ong rừng, mật ong nguyên chất thì càng tốt. Men tự nhiên nó thích những thứ gì thuộc về tự nhiên các bạn, để hỗ trợ men nở tốt hơn. Trộn đều hỗn hợp này. Sau đó Phương cho vào đây là 300g bột mì. Bột làm bánh mì có protein 13%. Ở Đức thì các bạn phải đặt mua trên Amazon. Đây là cái hiệu bột của Ý, Caputo. Không cần phải nhồi, mình chỉ cần trộn đều đến khi nào mình không còn thấy bột khô nữa là được. Sau đó mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm đậy kín và cất vào trong tủ lạnh nếu mà nơi bạn ở là khí hậu nóng. Ở bên Phương thì nhiệt độ phòng hiện tại là 22-23 độ C. Phương vẫn để ở nhiệt độ phòng. Sau 1 tiếng mình sẽ quay lại nha. Đây là phương pháp giúp cho bột ngậm nước và tự tạo độ màng dai mà không cần phải lực nhồi. Thấm tay với nước, sau đó mình sẽ kéo gấp bột từ ngoài vào trong. Bạn thấy nè, bột tự tạo độ dai. Sau đó mình làm thao tác quét bột, gấp bột khoảng chừng 3 đến 4 phút. Bây giờ Phương cho men tự nhiên vào đây. Đây là công thức dùng men tự nhiên. Nhưng nếu bạn nào mà không biết gì về men tự nhiên thì các bạn có thể xem vào cái đường link trong khung mô tả. Phương sẽ hướng dẫn các bạn cái cách mình tạo men khô để dùng vào cái món bánh này. Ruột bánh nó sẽ không có ra giống cái kết cấu men tự nhiên, nhưng mà ăn vẫn được nha các bạn. Bóp đều cái phần men tự nhiên với bột, đậy lại và cho nghỉ ở đây khoảng 30 phút. Men tự nhiên là món cần rất nhiều sự đầu tư về thời gian. Các bạn phải xem lịch sinh hoạt của mình ngày hôm đó như thế nào, mình có thời gian hay không. Nếu mà cái món này các bạn gấp rút mà cắt công đoạn thì sẽ khó thành công. Phương cho vào đây là 5 đến 6g muối, 1 muỗng canh nước 15g. Lượng muối nó hơi nhiều nhưng mà nó sẽ cần để mình ổn định cái kết cấu của gluten. Dùng 5 đầu ngón tay mình dầm muối vào trong bột, nhéo bột như vậy. Sau khi không còn thấy những cái hạt muối nó sạm sạm nữa thì mình mới bắt đầu quét bột. Làm thao tác này trong vòng 3 đến 4 phút. Bây giờ mình đậy kín ủ bột 45 phút ở nhiệt độ phòng. Nhiệt độ phòng của Phương là 24 độ C. Còn nếu mà nơi bạn ở nhiệt độ phòng nóng hơn thì mình sẽ giảm lại còn 30 phút. Nóng hơn là khoảng tối đa 27-28 độ C thôi. Còn nếu mà nơi có khí hậu nóng hơn 30 độ thì các bạn phải ôm cái khối bột này vào trong phòng mát hoặc là phòng có máy lạnh nha. Sau khi Phương đã có 3 hiệp quét bột, gấp bột, thời gian nghỉ giữa các hiệp là 45 phút, thì cái lần cuối cùng các bạn phải để cho bột nghỉ khoảng 1 tiếng. Thì mình sẽ làm ướt cái mặt bàn cho bột ra bàn. Bây giờ Phương sẽ làm cái bước thao tác gọi là lamination. Tay bạn cũng phải làm ướt, kéo giãn bột từ ở phía trong ra ngoài, tạo thành một cái hình chữ nhật hoặc là hình vuông có độ mỏng như vậy. Trong làm bánh mì vỏ giòn thì đây là cái bước mà các bạn có thể cho vào đây những cái loại hạt hay là những cái loại bơ hoặc phô mai. Hôm nay Phương dùng là bơ có muối. Bơ có muối sẽ có cái vị đậm đà cho món bánh hơn. Các bạn có thể dùng bơ lạc, nhưng đặc biệt là bơ này mình phải cất tủ đông đá ít nhất là phải 1 tiếng. Nó phải cứng thì các bạn mới bào mỏng được nha. Lượng bơ mình dùng các bạn có thể quyết định dao động từ 70 đến 90g. Bây giờ mình gấp bột lại, mình cũng có thể cho thêm bơ vào cái lớp bên trên. Bơ sẽ tan khi các bạn nướng thì nó sẽ tạo ra cái hiệu ứng lỗ. Nó hỗ trợ cho cái bánh của mình nở, có một cái kết cấu nó khá là mềm mại. Sau khi gấp bột rồi thì mình sẽ cho bột vào một cái tô thủy tinh.
Phương có thoa nước cho nó không có bị dính nha. Hàm lượng nước của món bánh ngày hôm nay là khá cao, trên 90%. Từng ăn gấp Phương cũng cho vào máy nhồi, nhưng nhồi máy với cái hàm lượng nước cao như vậy cần có kỹ thuật đúng. Có dịp Phương sẽ chia sẻ sau. Bây giờ Phương sẽ tiếp tục ủ bột ở nhiệt độ phòng 45 phút. Công đoạn này là bột có chứa bơ nên các bạn phải rất cẩn thận, nhiệt độ phòng phải khoảng tối đa 24-25 độ C thôi. Không thôi là bơ nó sẽ tan chảy hòa vào trong bột. Luồn 2 cái ngón tay vào bên trong, nâng bột từ từ nhẹ lên. Lặp lại với 3 cạnh còn lại. Đậy lại và tiếp tục nghỉ 45 phút. Nhưng bạn nào mà xem video tới công đoạn này là thường rất là mất kiên nhẫn. Tại vì những cái thao tác nó lặp lại xem rất là chán. Nhưng bạn cần quan sát cái độ dai dẻo của khối bột nha. Sau 3 lần gặp lại, lần cuối cùng Phương sẽ cho bột nghỉ 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi, tùy vào cái độ khỏe của men. Nhiệt độ phòng có thể là cao hơn, nhưng nhiệt độ bột các bạn nên cố gắng giữ ở khoảng 22, tối đa 23 độ C. Đây là bột sau khi đã được nghỉ khoảng 1 tiếng 15 phút ở nhiệt độ phòng, thì nó sẽ có một cái độ nở khoảng chừng là 70%. Cho bột ra bàn. Bột khô lúc này là Phương dùng bột gạo. Bột gạo thì nó không có thấm vào bột và làm cho cái khối bột của mình bị dao động cái hàm lượng nước. Khi úp bột bánh xuống như vậy, nó sẽ tự tách khỏi cái tô và nó rớt xuống. Còn nếu các bạn thấy mà nó dính quá luôn, bạn phải dùng tay mà khựi nảy ra đó, là lúc đó cái bột của mình chưa có đạt được cái độ dai khi nhồi, chưa có đủ những cái bước kéo gấp, thì khả năng bánh nở cũng kém hơn. Các bạn xem trên màn hình cái thao tác Phương tạo hình shaping bột. Thao tác này cũng rất là quan trọng. Mình không có làm bể hết tất cả những bọt khí đã tạo ra ở trong bột. Mặt khác thì mình lại phải cuộn bột như thế nào đó cho thật là chặt. Rổ may ủ bột của Phương có cái đường kính đáy là khoảng 15 cm. Có thể ủ bột khô từ 300 đến 350 gram. Dùng màng bọc thực phẩm đậy, hoặc là cái này là cái mà mình chụp lên đầu mà khi các bạn đi tắm á. Khi đi tắm mà mình chỉ muốn tắm mà không muốn làm ướt tóc, không biết tiếng Việt gọi là cái gì. Bây giờ Phương cho các bạn xem lại cái thao tác shaping bột từ cái camera quay ở phía trên. Đây là một cái cách tạo hình khác nữa. Có rất là nhiều cách tạo hình. Các bạn làm bánh biết mà đây là cái giai đoạn mà các bạn rất là thích, tại vì mình mân mê cái miếng bột trên tay. Sau khi tạo hình thì mình sẽ để cái bột này nằm ở nhiệt độ phòng khoảng chừng 1 tiếng. Thì mình sẽ cất vào trong tủ lạnh. Cho bột vào rổ thì cái mép bột nó nằm ở bên trên nha các bạn. Mình phải nhéo và khép kín cái mí bột này. Rắc thêm chút xíu bột khô ở bên trên. Sau khi tạo hình thì mình để ở nhiệt độ phòng 1 tiếng trước khi cất tủ lạnh. Bây giờ Phương cho bạn xem cái tình trạng bột trước khi mình cất vào trong tủ lạnh. Thời gian ủ lạnh sẽ trung bình là khoảng 12 đến 18 tiếng là Phương thấy là tốt nhất. Các bạn có thể tự quyết định cái khung giờ, thời gian bạn nướng. Những cái tủ lạnh hiện đại bây giờ thì có thể chỉnh nhiệt độ xuống khoảng 2 độ C, 3 độ C. Phương thấy bột nở có cái kết cấu ruột đẹp nhất là cái nhiệt độ khoảng 4 độ C. Thời gian ủ khoảng 14 tiếng. Cái này là đối với cái độ khỏe của men nhà Phương cũng như là cái nhiệt nướng nhà Phương. Món bánh này thì cái cách setup lò cũng rất là quan trọng. Phương hướng dẫn các bạn 2 cái cách nướng. Mình có thể dùng nồi gang. Nồi gang này có thể chịu nhiệt được lên tới 250 độ C. Cho nồi vào lò để ở tầng cuối cùng mở nhiệt 250 độ C. Còn nếu mà lò các bạn chỉ có 230 thì mình cũng để 230 luôn. Nói chung là nhiệt max nha. Phương thường làm nóng lò rất là lâu, khoảng 45 đến 50 phút luôn. Đây là món tốn khá là nhiều tiền điện. Bột mình úp ra như vậy, dùng cái lưỡi dao mình rạch cái góc 45 độ. Xịt thêm chút xíu nước ở bên ngoài để tạo độ giòn, cũng như là vào cái phần mí rạch của mình. Lấy nồi ra khỏi lò, cẩn thận mình dùng găng tay nha. Từ từ cho bột vào. Phương có cho thêm vào đây là khoảng 3-4 viên đá cục để tạo thêm độ ẩm. Đây là món bánh nướng sẽ rất là thành công nếu nó có đủ nhiệt và đủ độ ẩm. Thời gian nướng là 20 phút.
Sau 20 phút mở nắp và mình nướng tiếp, nhiệt độ là 200 độ, thêm 15 phút. Phương hướng dẫn thêm cái cách setup lò nếu các bạn không có nồi gang. Nhưng mình phải có một cái chảo gang, trong đây Phương có bỏ những cái viên đá hoặc là sỏi. Phương dùng đá núi lửa, mình mua ở siêu thị. Ở bên Đức các bạn vào chợ Baumarkt hoặc là Bauhaus. Ở Việt Nam thì các bạn có thể kiếm những cái khay nướng và cho vào đây 1 đến 2 kg đinh hoặc là bù lon hoặc là sỏi. Bột nhồi đạt có độ dai dẻo thì nó không có cái độ nở quá phồng cao, và khi mình rạch nó không có tè le cái mí bột ra các bạn. Cho bột vào lò, sau đó mình châm vào là 250 ml nước sôi, tạo độ ẩm. Phương có cho một cái khay ở bên trên, mình chụp mũ nó lại để cho cái hơi ẩm nó không có bị thoát vào cái thành lò mà nó sẽ phải thấm vào bánh. Sau 20 phút lấy hơi ẩm ra và mình cũng nướng tiếp 15 phút đến khi bánh vàng đều. Thời gian nướng tổng cộng là 35 phút, nhưng mình phải để thêm ở trong lò 5 phút nữa. Lúc này là mình tắt nhiệt rồi nha. Món bánh này khi nướng thì sẽ có một lượng bơ nó chảy ra. Các bạn nên cẩn thận là mình sẽ dự trù cái trường hợp đó để bơ nó không chảy xuống thành lò. Chiếc bánh này Phương nướng thì cái nhiệt của đá nướng Phương hơi nóng, nên cái phần đế bánh nó hơi bị đen. Nhưng mà không sao, bánh vẫn ngon. Cái thú vị khi các bạn dùng men tự nhiên trong làm bánh là cái ruột bánh mỗi lần nướng cùng một công thức, nhưng mà nó sẽ có những cái kết cấu rất là khác nhau. Khi mà mình cắt miếng bánh ra thì luôn có một cái sự hồi hộp chờ đợi các bạn. Để tạo ra cho bánh những cái lỗ khí to nhỏ đều với nhau thì nó phụ thuộc cái yếu tố bột dai, yếu tố nhiệt ủ, cũng như là cách thức các bạn nướng, set lò. Mỗi cái phương pháp nướng sẽ tạo ra những chiếc bánh hơi khác nhau một chút. Đây là dòng bánh lạc chứ không phải là bánh ngọt, nên khi dùng men tự nhiên ăn cảm giác sẽ có chút xíu hậu vị chua là bình thường, nhưng cái hậu vị chua đó nó rất ít, mà khi các bạn là người làm thì mới cảm nhận được thôi. Bánh này ngon hơn khi mình ăn nóng. Cách thức ăn thì các bạn có thể trát bơ, trát mứt. Nhà Phương thì thường ăn bánh mì với các loại xúc xích lát, hoặc là chấm với súp kem bí đỏ, súp kem măng tây. Tuần nào Phương cũng nướng một ổ như vậy cho gia đình ăn vào ngày thứ Bảy, Chủ nhật. Món bánh này khá cầu kỳ, dành cho các bạn thực sự là có đam mê và luyện tập rất là thường xuyên. Nếu bạn nào có làm thì cho Phương xin phản hồi, các bạn có thể đăng hình vào trong group Vào bếp cùng Phương Kitchen. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần.